Ngọc Nhi xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 4 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Trung Quốc gần đây liên tiếp có hành động đáng ngờ trên Biển Đông, chẳng hạn như không quân nước này lần đầu tiên sau 3 năm đã đưa tiêm kích hạm đến diễn tập trên Biển Đông. Động thái này thể hiện tham vọng gì của Bắc Kinh? Trong khi đó, liên quan đến eo biển Đài Loan, cựu quan chức an ninh Mỹ dưới thời ông Trump cho rằng Nhật Bản sẽ không để yên nếu Trung Quốc phát động chiến tranh tấn công Đài Loan. Trong cuộc đối đầu về thương mại, Tổng thống Mỹ Joe Biden thẳng tay giáng đòn trừng phạt với hàng loạt doanh nghiệp Trung Quốc. Một số tin nóng khác, ông Biden gửi lời chúc mừng tân Tổng thống Israel. Trực thăng của không quân Hoa Kỳ phải hạ cánh khẩn cấp trên đảo Nhật Bản. Nga nói không chuyện Thổ Nhĩ Kỳ cho chuyên gia S-400 về nước để chiều lòng Mỹ. Sri Lanka sẵn sàng cho thảm họa tràn dầu nghiêm trọng nhất lịch sử. Đôi bạn tỷ phú giàu có hàng đầu thế giới đổ tiền xây lò phản ứng hạt nhân. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin sau đây. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV mới đây đưa tin ít nhất 2 tiêm kích hạm J-15 của không quân Trung Quốc đã cất cánh từ một căn cứ trên đảo Hải Nam, sau đó tham gia huấn luyện bay biển và tiếp liệu trên không rồi quay trở về nơi xuất phát. Căn cứ này thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu Nam Bộ của quân đội Trung Quốc. Theo tạp chí quân sự Janes đăng bài viết vào ngày 1 tháng 6 nhận định, các tiêm kích J-15 trên xuất phát từ căn cứ không quân Lăng Thủy trên đảo Hải Nam, phía Bắc Biển Đông. Tạp chí Janes cho biết thêm, đây là lần đầu tiên kể từ giai đoạn 2018-2019, tiêm kích đa năng J-15 do tập đoàn máy bay Thẩm Dương sản xuất hiện tại căn cứ Lăng Thủy. Diễn biến này cho thấy Trung Quốc đang nỗ lực huấn luyện, xây dựng không đoàn trên hạm để phục vụ tham vọng thành lập các nhóm tác chiến tàu sân bay của Hải quân nước này. Đối với nguy cơ Trung Quốc tấn công Đài Loan, việc Nhật Bản có can thiệp hay không vẫn là chủ đề gây tranh cãi lớn trong giới quan sát địa chính trị. Mới đây, cựu Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Matt Pottinger nhận định Tokyo chắc chắn sẽ điều binh can thiệp nếu Bắc Kinh muốn sáp nhập Đài Bắc bằng vũ lực. Ông Pottinger đưa ra nhận định trên trong một cuộc thảo luận với các quan chức hàng đầu khác dưới thời cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump. Sự kiện Nguyễn Nixon tổ chức hôm ngày 1 tháng 6. Ông Pottinger được coi là một trong những kiến trúc sư chủ chốt của chính sách cứng rắn với Trung Quốc dưới thời Tổng thống Trump. Nói rằng Nhật Bản là nước đầu tiên đề xuất một liên minh với Mỹ, Ấn Độ và Úc hiện được coi là bộ tước kim cương như một chiến lược quốc phòng chống lại Trung Quốc. Cựu Phó Cố vấn An ninh Mỹ cho biết thêm, có một câu nói nổi tiếng trong quân đội Nhật, đó là phòng thủ Đài Loan cũng chính là phòng thủ cho Nhật Bản. Vì vậy tôi nghĩ rằng Nhật sẽ hành động phù hợp. Trong khi đó, đài NHK ngày 2 tháng 6 đã đưa tin các thành viên của ban đối ngoại do Đảng Dân Chủ Tự do LDP, đảng cầm quyền tại Nhật, đã tổng hợp một loạt đề xuất cho chính phủ. Bản báo cáo nói rằng áp lực quân sự và kinh tế của Trung Quốc đối với Đài Loan đang ngày càng nghiêm trọng. Theo tài liệu trên, một cuộc xâm lược Đài Loan của Trung Quốc sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh của Nhật. Gần đây, Nhật Bản lên kế hoạch viện trợ vaccine cho Đài Loan giữa khủng hoảng Covid-19, cũng như nhiều lần bày tỏ quan ngại việc Trung Quốc tăng cường gây sức ép về mặt ngoại giao, quân sự đối với hòn đảo 23 triệu dân này. Nguồn tin từ Bloomberg vừa tiết lộ Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ sửa đổi các lệnh trừng phạt được đưa ra dưới thời cựu Tổng thống Trump nhắm vào các công ty có liên quan đến quân đội Trung Quốc. Điều đáng nói đây sẽ không phải là những sửa đổi có lợi hay đảo chiều thái độ cứng rắn đối với Bắc Kinh, mà ngược lại còn bổ sung thêm các thực thể mới vào danh sách đen của Mỹ, cũng như đưa ra thêm những điều kiện mới, tăng đô hơn để giúp đảm bảo tính hợp pháp và lâu dài của biện pháp trừng phạt. Cụ thể, theo Bloomberg, thay vì Bộ Quốc phòng Mỹ sẽ chịu trách nhiệm đưa ra báo cáo về các lệnh trừng phạt hành chính và đối tượng chịu phạt, thì vào cuối tuần này, ông Biden sẽ ký một lệnh hành pháp cho phép Bộ Tài chính sẽ tiến hành nhiệm vụ này. Không những vậy, ông Biden sẽ thay đổi tiêu chí đối với các thực thể bị đưa vào danh sách đen để nhắm thêm vào những doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ, giám sát hay quốc phòng. Trong khi sắc lệnh được cựu Tổng thống Trump ký trước đó vào tháng 11 năm 2020 chỉ nhắm vào những công ty thuộc sở hữu, chịu sự kiểm soát hoặc có mối quan hệ với quân đội Trung Quốc. Cũng theo Bloomberg, chính quyền ông Biden được cho là sẽ giữ lại phần lớn các công ty đã nằm trong danh sách đen từ trước. Văn phòng Kiểm soát Tài sản nước ngoài thuộc Bộ Tài chính sẽ liệt thêm các doanh nghiệp vào danh sách đen. Bộ Tài chính sẽ tham vấn với Bộ Ngoại giao và Bộ Quốc phòng trong quá trình này. Động thái mới nhất này của ông Biden diễn ra trong bối cảnh đã có 2 công ty Trung Quốc đã đâm đơn kiện sửa đổi luật thời ông Trump thành công. Một trong số đó là hãng sản xuất điện thoại di động nổi tiếng của Trung Quốc Xiaomi. Vào ngày 11 tháng 5 theo giờ địa phương, Bộ Quốc phòng Mỹ đã đồng ý đưa hãng sản xuất điện thoại này ra khỏi danh sách đen.
Do vậy, đội ngũ của ông Biden nhận định việc chỉnh sửa chính sách là cần thiết để đảm bảo tính hợp pháp và bền vững trong dài hạn. Theo Bloomberg, bằng cách chuyển trách nhiệm sang Bộ Tài chính, đội ngũ Biden muốn củng cố vị thế pháp lý cho các hình phạt. Các nhà lập pháp trong số đó có Thượng nghị sĩ đảng Cộng hòa Marco Rubio, Thượng nghị sĩ đảng Dân chủ Mark Kelly và đại diện Liz Cheney viết trong bức thư được trích dẫn bởi Bloomberg rằng chúng ta không được để Trung Quốc làm xói mòn ưu thế quân sự của Mỹ. Thế giới trong nhiều ngày qua đã đối mặt với một loạt các vụ tấn công mạng vào những địa điểm trọng yếu gây tổn thất nặng nề. Điển hình như mạng lưới đường ống dẫn dầu hàng đầu nước Mỹ Colonial Pipelines bị mã độc tấn công khiến hơn 1.000 trạm xăng ở bờ biển phía Nam và phía Đông nước Mỹ bị cạn sạch nhiên liệu. Và mới đây nhất là công ty chế biến thịt lớn nhất thế giới của Brazil, JBS, bị tấn công bằng mã độc tống tiền. Do đó, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden hiện tại muốn thành lập một liên minh quốc tế để giải quyết các quốc gia bị tình nghi liên quan đến tin tặc đứng sau các cuộc tấn công bằng mã độc ransomware. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết trong một cuộc họp báo rằng ông Biden đã tiến hành một cuộc đánh giá chiến lược nhanh chóng để giải quyết thách thức ngày càng gia tăng của các cuộc tấn công ransomware, chủ yếu sẽ tập trung vào 4 vấn đề chính: sự gián đoạn của cơ sở hạ tầng và các tác nhân ransomware, xây dựng một liên minh quốc tế để buộc các quốc gia chứa chấp các tác nhân đòi tiền chuộc phải chịu trách nhiệm, mở rộng phân tích tiền điện tử cũng như xem xét các chính sách ransomware của riêng mình. Bà Jen Psaki đã nhấn mạnh các cuộc tấn công này là một ví dụ cho thấy đây không chỉ là một vấn đề ở Hoa Kỳ, những tin tặc này là những tác nhân đang làm việc để xâm nhập vào các hệ thống trên khắp thế giới. Hôm thứ Ba tuần này, 1 tháng 6, Nhà Trắng cho biết họ đã liên lạc với các nhà chức trách Nga sau cuộc tấn công vào JBS, dẫn đến việc các cơ sở của nó tại Hoa Kỳ phải đóng cửa. Chính quyền Hoa Kỳ tuyên bố một số thành viên của nhóm hacker đang cư trú ở Nga. Tổng thống Joe Biden mới đây cũng đã gửi lời chúc mừng đến tân tổng thống của Israel, ông Isaac Herzog, vào hôm 2 tháng 6 với 87 phiếu thuận trong 120 ghế của Quốc hội Israel. Ông Isaac Herzog, cựu lãnh đạo của Đảng Lao động, đã được bầu chọn là tổng thống thứ 11 của nước này. Trước tin vui này, Tổng thống Biden đã bày tỏ tin tưởng rằng dưới thời Tổng thống Herzog, quan hệ đối tác giữa Hoa Kỳ và Israel sẽ phát triển và sâu sắc hơn nữa. Nhà Trắng đã trích dẫn nguyên văn lời chúc mừng của Tổng thống Biden như sau. Thay mặt người dân Hoa Kỳ, tôi gửi lời chúc mừng nồng nhiệt đến Isaac Herzog về việc ông được bầu cử làm Tổng thống thứ 11 của nhà nước Israel. Trong suốt sự nghiệp của mình, Tổng thống đắc cử Herzog đã thể hiện cam kết vững chắc của mình trong việc củng cố một nền an ninh cho Israel, thúc đẩy đối thoại và xây dựng cầu nối với cộng đồng Do Thái toàn cầu. Ngoài ra, Tổng thống Biden còn cho biết thêm, ông mong chờ chuyến thăm với Tổng thống sắp mãn nhiệm của Israel, Reuven Rivlin, để tôn vinh những cống hiến của ông Rivlin đối với quan hệ đối tác lâu dài và tình hữu nghị thân thiết giữa hai nước. Được biết, ông Herzog là con trai của Tổng thống thứ 6 Israel, Jen Herzog, với 2 nhiệm kỳ kéo dài từ năm 1983 đến năm 1993. Ông Herzog cũng chính là đại diện của Israel tại Liên Hợp Quốc trong vòng 3 năm. Đáng chú ý, trong cùng ngày 2 tháng 6, lãnh đạo đảng Yesh Atid đối lập, ông Yair Lapid đã gửi một email thông báo đến Tổng thống và Chủ tịch Quốc hội Israel về việc đạt được thỏa thuận với các đảng phái liên minh để thành lập chính phủ mới, nhằm thay thế cho chính phủ hiện nay của Thủ tướng Benjamin Netanyahu. Nếu Quốc hội gồm 120 thành viên của Israel xác nhận liên minh của ông Lapid trong những ngày tới, liên minh này sẽ chấm dứt thời kỳ lãnh đạo của Thủ tướng Benjamin Netanyahu vốn kéo dài 12 năm liên tiếp. Nếu vào phút cuối mà liên minh mới bị xáo trộn, Israel sẽ có thể phải tổ chức thêm một cuộc bầu cử nữa, cuộc bầu cử thứ 5 chỉ trong hơn 2 năm. Trong một nỗ lực nhằm tăng cường khả năng phòng thủ của đất nước trước các cuộc xâm phạm không phận từ Trung Quốc và Nga, các nguồn tin chính phủ cho biết Nhật Bản đang sắp xếp triển khai sớm nhất 4 máy bay chiến đấu tàng hình tiên tiến F-35A, loại khí tài nổi tiếng của không quân Mỹ, vào năm 2025 tới một căn cứ của lực lượng phòng vệ trên không trên bờ biển Nhật Bản. Các nguồn tin cho biết chính phủ có kế hoạch triển khai khoảng 20 chiếc F-35A tới căn cứ không quân Komatsu ở tỉnh Ishikawa. Nhật Bản đã quyết định mua tổng cộng 105 chiếc F-35A với mục đích biến loại máy bay này trở thành một trong những máy bay phản lực chủ lực của nước này. Chánh văn phòng nội các Katsunobu Kato cho biết tại một cuộc họp báo rằng các căn cứ nơi các đơn vị máy bay chiến đấu đóng quân chủ yếu đang được xem xét để triển khai F-35A, trong đó căn cứ Komatsu là một địa điểm ứng cử viên tiềm năng. Được biết, căn cứ Komatsu là nơi đóng quân của đơn vị máy bay chiến đấu duy nhất dọc biển Nhật Bản, với vùng biển ngăn cách nó với các nước như Trung Quốc và Nga. Khoảng 40 máy bay chiến đấu F-15 đang đóng tại căn cứ, nhưng quân đội Nhật Bản đã bắt đầu triển khai F-35A để thay thế F-15. F-35A được trang bị radar hiệu suất cao, có thể phát hiện tên lửa đạn đạo và cũng có khả năng tránh sự phát hiện của radar.
Theo Japan Times, chính phủ Nhật sẽ thông báo cho chính quyền tỉnh Ishikawa và thành phố Komatsu, sớm nhất là vào thứ Năm 3 tháng 6 theo giờ địa phương. Trước đó, F-35A đã được triển khai tới căn cứ không quân Misawa ở tỉnh Aomori của Nhật để ứng phó với các cuộc xâm nhập không phận và tham gia hoạt động giám sát nhắm vào Triều Tiên. Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác. Nguồn tin từ đài truyền hình NHK Nhật Bản vào hôm 3 tháng 6 cho biết, máy bay trực thăng UH-1 của Không quân Hoa Kỳ đã gặp sự cố và rất khó khăn để hạ cánh khẩn cấp xuống đảo Shiken ở tỉnh Okinawa, miền Nam Nhật Bản. Rất may là đã không có người bị thương trong vụ việc. Chiếc trực thăng đã hạ cánh chỉ cách ngôi nhà gần nhất trên đảo 120 m. Hòn đảo nhỏ này của Nhật hiện có khoảng 380 cư dân, nằm gần đảo chính Okinawa. Sau báo cáo, chính phủ Nhật Bản đã thành lập một đội đặc nhiệm vào ngày 3 tháng 6 với sự tham gia của các quan chức từ Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng và Ban Thư ký Nội các để xử lý vấn đề. Vụ việc xảy ra chính xác vào cuối ngày thứ Tư 2 tháng 6 tại thành phố Urama. Vào thời điểm xảy ra sự cố, trực thăng không chở bất kỳ vật liệu nguy hiểm nào và có 5 thành viên phi hành đoàn thuộc trạm không quân Futenma của Thủy quân lục chiến Mỹ được ghi nhận có mặt trên trực thăng. Không ai trong số họ cần điều trị y tế. Nguyên nhân ban đầu được cho là do hỏng động cơ. Trực thăng sau đó đã được giao cho trạm không quân Futenma của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Theo Sputnik News, giới chức Nga mới đây cho biết đoàn chuyên gia hỗ trợ hệ thống tên lửa S-400 tại Thổ Nhĩ Kỳ vẫn làm việc theo kế hoạch và không bị yêu cầu về nước. Cụ thể, Cơ quan Hợp tác Kỹ thuật Quân sự Liên bang Nga cho biết, việc hồi hương đoàn chuyên gia kỹ thuật Nga đang làm việc tại Thổ Nhĩ Kỳ liên quan đến hợp đồng S-400 sẽ được thực hiện theo đúng kế hoạch được phê chuẩn từ trước. Phát biểu của Nga được đưa ra vài ngày sau khi Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu thông báo nước này sẽ trả chuyên gia Nga về nước, dường như nhằm xoa dịu Washington trước khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan gặp người đồng cấp Mỹ Joe Biden bên lề hội nghị thượng đỉnh NATO vào tháng 6. Ngoại trưởng Cavusoglu nhấn mạnh, hệ thống S-400 sẽ hoàn toàn do chúng tôi kiểm soát. Chuyên gia quân sự Nga sẽ không ở lại Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên, người đứng đầu ngành ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho biết thêm, Ankara sẽ không chấp nhận những yêu cầu rộng hơn của Washington như từ bỏ hoàn toàn hệ thống phòng không S-400 để được dỡ cấm vận. Sự hiện diện của các chuyên gia quân đội Nga được triển khai để lắp đặt hệ thống S-400 và huấn luyện nhân lực Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những lo ngại lớn của Mỹ khi Washington cho rằng lực lượng của Moscow có thể tiếp cận và thu nhiều dữ liệu tình báo về công nghệ bí mật của NATO. Thổ Nhĩ Kỳ đặt mua 2 hệ thống tên lửa S-400 của Nga trị giá 2,5 tỷ đô vào tháng 12 năm 2017, sau đó tiến hành đợt bắn thử đầu tiên vào tháng 10 năm ngoái và tuyên bố sẽ tiếp tục thử nghiệm S-400 mà không cần xin phép Washington. Mỹ nhiều lần phản đối hợp đồng và cho rằng S-400 không tương thích với hệ thống phòng thủ NATO và đe dọa tiêm kích tàng hình F-35. Để trừng phạt, chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump hồi cuối năm ngoái đã áp lệnh cấm vận nhằm vào Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng thuộc chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ. Sri Lanka ngày 3 tháng 6 đã gấp rút chuẩn bị ứng phó với sự cố tràn dầu nghiêm trọng bậc nhất lịch sử nước này khi một tàu chở đầy hóa chất bốc cháy dữ dội suốt 13 ngày và đang chìm xuống biển. Cụ thể, tàu hàng có tên MV Express Pearl được đăng ký tại Singapore chở gần 1.500 thùng container, trong đó có 25 tấn axit nitric cùng với các hóa chất và mỹ phẩm khác, đã neo đậu ngoài khơi thành phố cảng Negombo khi ngọn lửa bùng lên sau vụ nổ ngày 20 tháng 5. Các thùng chứa đầy hóa chất đã bốc cháy, rơi xuống và trôi dạt trên biển trong suốt 2 tuần hỏa hoạn, gây ra sự tổn hại nghiêm trọng đối với hệ sinh thái biển. Sau khi gần như bị thiêu rụi, con tàu bắt đầu chìm vào sáng hôm 2 tháng 6. Giới chức Sri Lanka cố gắng kéo con tàu ra vùng nước sâu hơn, cách xa bờ biển. Nhưng nỗ lực này đã bị hủy bỏ khi phần phía sau của con tàu chạm xuống đáy biển. Chủ sở hữu con tàu cho biết một tuyên bố ngày 3 tháng 6 rằng đến giờ vẫn không có dấu hiệu nào về sự cố tràn dầu và phần lớn hàng hóa độc hại đã bị thiêu hủy trong đám cháy. Tuy nhiên, các bức ảnh do lực lượng bảo vệ bờ biển của Sri Lanka chụp lại cho thấy có một lớp màng xanh bao quanh một con tàu và hàng triệu những hạt nhựa trôi dạt vào các bãi biển và ngư trường xung quanh, buộc chính phủ phải cấm đánh bắt cá dọc theo đoạn bờ biển dài 80 km. Chính phủ Sri Lanka cho biết họ sẽ tìm cách khắc phục sự cố và tìm cách đòi bồi thường theo luật pháp địa phương cũng như luật quốc tế. Cũng trong ngày 3 tháng 6, các nhà chức trách Singapore cho biết họ đã bắt đầu cuộc điều tra độc lập về vụ cháy kinh hoàng. Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide mới đây đã cam kết hỗ trợ thêm 800 triệu đô cho Liên minh vaccine COVAX nhằm đảm bảo sự phân phối vaccine công bằng hơn trên toàn cầu.
Thông báo được ông Suga đưa ra trong hội nghị trực tuyến của các nhà lãnh đạo thế giới về vaccine ngừa Covid-19 diễn ra hôm 2 tháng 6, mà Nhật Bản đồng tổ chức với Liên minh vaccine Gavi, một tổ chức quốc tế thúc đẩy tiêm chủng ở các quốc gia đang phát triển. Tham gia trong cuộc họp cấp cao còn có Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và những nhà lãnh đạo khác. Thủ tướng Suga nói trong cuộc họp rằng không thể chấp nhận việc phân bố vaccine bất công dựa trên sự phân biệt giàu nghèo hay những điều kiện khác nhau của mỗi quốc gia. Ông Suga cho biết hơn 76 triệu liều vaccine ngừa Covid-19 đã được cung cấp cho hơn 120 quốc gia và khu vực thông qua sáng kiến COVAX. Thủ tướng Nhật Bản kêu gọi cần có sự đoàn kết và quyết tâm hơn nữa để vượt qua cuộc khủng hoảng toàn cầu này. Ông Suga cho biết thêm, Nhật Bản hoàn toàn ủng hộ việc phân phối vaccine an toàn, công bằng và hiệu quả cho càng nhiều người càng tốt. Đến nay, Nhật Bản đã đóng góp 200 triệu đô cho COVAX, hướng tới mục tiêu cung cấp 1,8 tỷ liều vaccine, đủ tiêm chủng cho 30% dân số các nước đang phát triển từ nay cho đến hết năm 2021. Đài Loan hôm 3 tháng 6 ghi nhận thêm đến 583 ca nhiễm Covid-19 nội địa. Mặt khác, cơ quan y tế của hòn đảo này cũng nhận thêm khoản ngân sách bổ sung hơn 79 tỷ Đài tệ, tương đương với gần 2,9 tỷ đô, để thực hiện các biện pháp chống lại dịch bệnh, bao gồm tăng cường mua vaccine. Khi số ca nhiễm liên tục vượt mốc 500 người mỗi ngày, người lãnh đạo cơ quan y tế Đài Loan, Trần Thời Trung vẫn cho rằng còn quá sớm để tăng lên mức cảnh báo cao nhất, dẫn đến phong tỏa toàn diện. Tuy nhiên, ông Trần lo ngại, người trẻ chiếm đa số trong những ca nhiễm mới, cho thấy ý thức chống dịch ở đối tượng này vẫn chưa quyết liệt. Nhiều người vẫn tụ tập không cần thiết. Cuối tuần tới là dịp lễ hội đua thuyền rồng truyền thống ở Đài Loan và các gia đình thường đi xem lễ ở khắp nơi. Tuy nhiên, khi dịch bệnh bùng phát, lãnh đạo cơ quan y tế của hòn đảo khuyến nghị, tôi hy vọng mọi người hãy ở yên tại chỗ, đừng trở về quê nếu không thật sự cần thiết. Về khoản ngân sách bổ sung trị giá gần 2,9 tỷ đô la vừa được Đài Loan thông qua trong tuần này, chính quyền hòn đảo dự kiến đẩy mạnh đàm phán mua vaccine. Hiện Đài Loan đã đặt hàng tới hàng chục triệu liều vaccine của AstraZeneca, Moderna và Pfizer. Tuy nhiên, số lượng vaccine được chuyển giao rất ít ỏi, chỉ vừa đủ tiêm phòng cho khoảng 3% trong tổng dân số 23,5 triệu người. Trong khi nhiều nơi ở châu Á đối mặt với làn sóng bùng phát Covid-19 mới, số trường hợp nhiễm bệnh ở các nước phương Tây đang có chiều hướng giảm. Hôm 2 tháng 6 vừa qua, hàng ngàn người đã đổ xô đến bãi biển ở thành phố Brighton, phía nam nước Anh, tận hưởng không khí mùa hè sôi động khi nước Anh dần dỡ bỏ các hạn chế chống Covid-19. Cùng với việc nước Anh nới lỏng các hạn chế, thời tiết cũng chuyển từ những ngày se lạnh và ẩm ướt tháng 5 sang cái nắng ấm áp của tháng 6. Vì vậy, không ngạc nhiên khi đông đảo người dân đổ về các bãi biển trên khắp đất nước, bao gồm thành phố biển nổi tiếng Brighton. Chính phủ Anh dự kiến bỏ hoàn toàn các biện pháp chống Covid-19 từ ngày 21 tháng 6, mặc dù Thủ tướng Boris Johnson nói cần phải xem xét thêm các phân tích số liệu trước khi đưa ra quyết định. Chính phủ sẽ đưa ra kế hoạch mới vào ngày 14 tháng 6 tới đây. Vương quốc Anh hiện đã tiêm chủng cho gần 39,5 triệu người, trong đó hơn 25,7 triệu người đã tiêm đủ 2 liều vaccine. Tuy nhiên, bất chấp những số ca nhiễm Covid-19 vừa mới giảm xuống và công tác tiêm chủng nhanh chóng, vẫn có nhiều chuyên gia kêu gọi chính phủ Anh trì hoãn việc dỡ bỏ các biện pháp phòng chống Covid-19 do lo ngại biến chủng virus từ Ấn Độ có thể dẫn đến làn sóng lây nhiễm thứ ba. Thưa quý vị, truyền thông quốc tế hôm 3 tháng 6 đồng loạt đưa tin hai tỷ phú giàu hàng đầu thế giới là Bill Gates và Warren Buffett đang hợp tác xây dựng lò phản ứng hạt nhân tại bang Wyoming, Mỹ. Ông Gates cho rằng dự án là một nhân tố thay đổi cuộc chơi trong ngành năng lượng. Theo báo Guardian, công ty điện hạt nhân TerraPower của tỷ phú Bill Gates vừa hợp tác với công ty điện lực Pacific Corp của người bạn thân Warren Buffett nhằm xây dựng một cơ sở điện hạt nhân Natrium tại bang Wyoming. Hôm 3 tháng 6, đại diện từ TerraPower và Pacific Corp cho biết họ sẽ công bố địa điểm chính xác của dự án vào cuối năm nay. Chris Livercore, chủ tịch và giám đốc điều hành của TerraPower cho biết cơ sở điện hạt nhân sẽ được xây dựng trong khoảng 7 năm. Ông nói với các phóng viên, chúng ta cần loại năng lượng sạch này trong mạng lưới điện vào những năm 2030. Dự án giá trị khoảng 1 tỷ đô la, bao gồm một lò phản ứng có công suất 345 MW với khả năng lưu trữ năng lượng dựa trên muối nóng chảy. Thống đốc bang Wyoming, ông Mark Gordon bình luận, đây là cách nhanh nhất và rõ ràng nhất để chúng tôi chống lại khí thải carbon. Điện hạt nhân là một phần quan trọng trong chiến lược về năng lượng của chúng tôi. Khép lại bản tin hôm nay bằng một thông tin tích cực về môi trường. Thưa quý vị, hòn đảo nhỏ Astypalaia của Hy Lạp đã nhận được những chiếc xe điện đầu tiên từ hãng Volkswagen vào ngày 2 tháng 6. Đây là dự án thử nghiệm ý nghĩa của Hy Lạp nhằm đưa toàn bộ cư dân hòn đảo chuyển sang sử dụng năng lượng xanh thay vì các nguồn nhiên liệu hóa thạch. Dự án năng lượng xanh được chính phủ Hy Lạp thử nghiệm trên hòn đảo Astypalaia với khoảng 1.300 cư dân, với mục tiêu là thay thế ô tô chạy động cơ đốt trong bằng xe điện, thay thế điện sinh ra từ nhiên liệu hóa thạch bằng năng lượng gió và mặt trời.
Trong buổi lễ bàn giao xe điện giữa Chủ tịch Volkswagen, tiến sĩ Herbert Diess, Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis cho biết rằng chính phủ dự kiến thử nghiệm các dự án năng lượng xanh ở nhiều hòn đảo và các vùng khác của Hy Lạp. Thủ tướng Hy Lạp cho rằng việc mà chúng ta đang làm hôm nay là một bước nhỏ nhưng rất quan trọng trong nỗ lực chung để giải quyết các vấn đề khẩn cấp toàn cầu về biến đổi khí hậu. Các xe điện của Volkswagen ban đầu sẽ trang bị cho cảnh sát, hải cảnh và lực lượng an ninh sân bay, trong nỗ lực thay thế khoảng 1.500 ô tô đang được dùng ở hòn đảo. Ngoài ra, chính phủ cũng trợ giá cho người dân khi mua ô tô hoặc xe đạp điện. Khoảng 200 chiếc xe hơi điện được chuẩn bị sẵn cho người dân và khách du lịch thuê khi có nhu cầu. Hy Lạp, quốc gia phụ thuộc vào nhiên liệu than trong nhiều thập kỷ, đã đặt mục tiêu đóng cửa hầu hết các nhà máy nhiệt điện than vào năm 2023 như một phần trong nỗ lực thúc đẩy năng lượng tái tạo và cắt giảm 55% lượng khí thải carbon vào năm 2030. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 4 tháng 6 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Nhi xin chào quý vị và hẹn gặp lại.